chemotherapy said that I know that it's different from a classic chemotherapy schedule. So now we try to understand what is the metronomic chemotherapy. Okay, so metronomic, the story of metronomic is not a new story, because many years ago they start to use this approach to prolong the disease control of the disease, and the objective is also to reduce the side effect of the standard dose of chemotherapy. And the treatment is used at low doses, but frequently, without drugs-free breaks like the standard chemotherapy. And very interesting, the target is not the classic target of the chemotherapy at the standard doses, but is the endothelium or the tumor stroma, as opposed to targeting the tumor like the standard doses. But very important, again, is to minimize the toxicity of the treatment. So the classic treatment is 1/8, for example, for vinorelbine every 21 days, or day 1 every 21 days. The metronomic is weekly uses, so every week, or every day, or 3 times a week, so without interruption. The metronomic chemotherapy, as I mentioned before, reduces the level of toxicity. We don't need the use of growth factor support. And the objective of the treatment is to prolong the survival, and the targets, as I say, is completely different compared to the standard therapy. And in particular, if you look at these slides, it's a nice slide published in National Review of Cancer some years ago. And metronomic chemotherapy probably has 3 different mechanisms of action. The classic mechanism of action, the direct inhibition of the tumor cell growth. But very important, probably the most important mechanism of action is the inhibition of vasculogenesis and angiogenesis. So similar to bevacizumab, to anti-angiogenic drugs. But another important mechanism of action that we have discussed a lot about the immunological effect of the new strategies is the activation of immunity. So similar mechanism is not an anti-PD-1 or anti-PD-L1 inhibitors, so the action is probably on the Treg, but we have, using a metronomic chemotherapy, we have an activation of the immunity. So we have 3 different mechanisms of action for the use of metronomic chemotherapy. If we consider the oral vinorelbine is a good choice because it is the only drug that we can use, last generation drugs in lung cancer especially, that we can use in this setting. For the oral vinorelbine, the standard, the schedule is 50 milligrams flat dose, not per square meter, this is a flat dose for all the patients, 50 milligrams spread 3 times a week. We have interesting results about the use of metronomic chemotherapy, metronomic oral vinorelbine in elderly patients. This is a MOVE trial, an Italian trial. In this trial, patients, elderly patients, this is a real elderly patient because it's, as you can see, the median age is 80, so very old patients. But also, as you can see, very important, we have the vast majority of the patients with PS2, 27 with PS2, no patients with PS0. So it's elderly and unfit patients receive the schedule, the 3 days per week schedule of oral vinorelbine at the dose of 50 milligrams. As you can see, in terms of the efficacy, we have similar results compared to other studies in terms of
response. But interesting, if you look at the disease stabilization and the response, we have around 60% of patients with a clinical benefit. So it's a huge number if you consider that we talk about elderly and unfit patients. Patients at 80 years old is the median age of these patients. And very important, we haven't important toxicity using these strategies. So it's true that metronomic is less toxic compared to the standard chemotherapy. If you look at grade 3-4 toxicity, if you look at the neutropenia, it's 0.1 grade 3 and 4 neutropenia. So we haven't toxicity, important toxicity with the metronomic approach. And that is very important for our practice. So now we have other trials ongoing. In particular, the Manila trial evaluate the role of metronomic vinorelbine as a maintenance treatment. So 120 patients treated with first-line platinum-based chemotherapy, and then randomized to metronomic or vinorelbine versus observation and their supportive care. So it's an important trial because probably also in the maintenance setting we can consider not only in elderly or unfit patients. We are waiting for the final results of this study that now is closed for the approval. And there is another study ongoing, the TAME-POLANG. This is the evaluation in first line of the metronomic approach with oral vinorelbine, again in patients with advanced small cell lung cancer, unsuitable for platinum therapy. So the patient that cannot receive platinum-based chemotherapy, so they receive only single agents therapy, and in particular these patients were randomized to metronomic oral vinorelbine versus the standard doses of oral vinorelbine. Again, we trial is closed for the accrual. We are waiting the results. The primary endpoint of this study is the disease control rate without grade 3 and 4 neutropenia. So the metronomic option, I believe that is new in lung cancer. We have a lot of data in breast cancer, but probably is new in the treatment of lung cancer. We have very important data, and now we probably consider the use of these strategies in elderly patients and in patients not eligible for easy because we use a flat dose, so same dose for all the patients. The dose is 50 milligrams 3 times a week, but we can reduce the dose at 40 or 30 milligrams flat dose. Depends on toxicity. In the future, as I mentioned before, probably we will have also combination with radiotherapy that it makes sense to use the metronomic approach as a radioenhancer, for example. For the lab examination, probably at the beginning of the treatment, you evaluate weekly the blood count, but then you can, if you have a toxicity, you can evaluate less frequent the lab count, the blood count every probably 3 or 4 weeks. The endpoint of this approach, I stress to the endpoint, is the disease control. So we do not expect a lot of response, but we expect the disease control, as demonstrated in the TOOF trial. And another point, very important, the no toxicities, it means good quality. Based, probably carboplatin-based combination in some situation, probably in fit patients, not very old patients. Metronomic or vinorelbine is feasible, is more feasible probably compared to the standard schedule, especially in particular in elderly patients and in patients with bad performance status. And thank you very much for your attention. Giáo sư cũng có thấy với nhiều dữ liệu từ các cái nghiên cứu frame, nghiên cứu labo trial thì đã đưa ra cái kết luận là gì? Ở giai đoạn ung thư phổi di căn tiến xa, chúng ta có thể sử dụng cisplatin kết hợp với docetaxel, do cái nhóm taxan, remetincet, gemcitabine hoặc là vinorelbine
Trong đó cái lựa chọn Sulatin với Vinoremin dạng uống thì cho thấy là hiệu quả về tỷ lệ đáp ứng cũng như là thời gian sống chung thì tương đương với các phác đồ khác, và các tác dụng phụ thì cũng tương đương và có thể chấp nhận được. Cái nội dung thứ hai mà giáo sư đã cho chúng ta biết đó là cái điều trị bổ trợ ung thư phổi. Thế thì thứ nhất về chỉ định thì giáo sư cũng đã nói là theo hướng dẫn của ESMO thì chúng ta sẽ điều trị bổ trợ cho bệnh nhân giai đoạn 2, giai đoạn 3 sau phẫu thuật, hoặc là giai đoạn 3D mà có nguy cơ theo phân loại là D lớn hơn 4. Và chúng ta có thể kết hợp hai thuốc Cisplatin với một loại hóa chất khác. Tuy nhiên qua các nghiên cứu Anita cũng như là cái phân tích gộp Lasnademin thì cho thấy cái vai trò của Vinoremin kết hợp với Cisplatin trong điều trị bổ trợ thì nó đã đem lại cái lợi ích rất là tốt. Tỷ lệ sống sau 5 năm với cái nhóm sử dụng Vinoremin Cisplatin là 9,8% và với các cái nhóm khác thì là 5,3%. Và như vậy thì tiếp theo là giáo sư có trình bày cái Vinoremin dạng uống thì nó có lợi cho những bệnh nhân cao tuổi, thể trạng kém và có nhiều bệnh phối hợp. Và giáo sư cũng cho thấy là gì? Với cái liều Vinoremin truyền tĩnh mạch 30 mg/m² thì nó tương đương với 80 mg/m² dạng uống, và với liều 25 mg/m² truyền tĩnh mạch thì tương đương với liều 60 mg/m² dạng uống để chúng ta có thể hành lâm sàng. Và với cái Vinoremin dạng uống thì chúng ta có thể đem lại cái hiệu quả điều trị cho cái bệnh nhân lớn tuổi, tiết kiệm được cái thời gian, vật tư cũng như là chi phí. Và như vậy thì cũng với rất là nhiều nghiên cứu như nghiên cứu Envis, nghiên cứu Mai thì giáo sư cũng đã cho thấy là cái Vinoremin dạng uống là cái điều trị tiêu chuẩn cho các cái bệnh nhân ung thư phổi ở giai đoạn điều trị bổ trợ cũng như là giai đoạn tiến xa, đặc biệt với là các bệnh nhân lớn tuổi, thể trạng kém và có bệnh kết hợp. Và điều tiếp theo là giáo sư cũng đã cho chúng ta sáng tỏ cái khái niệm thế nào là methodologic, tức là một liệu pháp sử dụng hóa trị liều thấp kéo dài với mục đích là kiểm soát được bệnh và giảm cái độc tính. Và giáo sư cũng cho chúng ta biết được cái cơ chế của cái liệu pháp điều trị methodologic này. Đấy là gì? Ức chế tăng sinh mạch, tác dụng trực tiếp lên khối u và đồng thời là hoạt hóa hệ thống miễn dịch để đem lại cái hiệu quả điều trị. Và cái liều Vinoremin dạng uống phù hợp cho methodologic là liều 50 mg 3 lần mỗi tuần. Và tuy nhiên với những bệnh nhân là yếu, thể trạng kém, chúng ta có thể giảm liều và xuống 40 mg một lần uống, nhưng mà vẫn duy trì 3 lần mỗi tuần. Và như vậy thì cái nữa là chúng ta có thể kết hợp Vinoremin dạng uống điều trị methodologic với xạ trị. Tuy nhiên đây là một trong những vấn đề mới và chúng ta cũng cần phải tiếp tục để xem xét trong thời gian tiếp theo. Vâng.
Đấy là tôi xin tóm tắt lại những nội dung chính mà giáo sư Francesco đã trình bày. Và sau đây thì là phần chúng ta sẽ trao đổi thảo luận, và xin mời hai báo cáo viên giáo sư Francesco và tiến sĩ Nguyễn Đại Hoa cùng lên để chúng ta sẽ có cái sự trao đổi tương tác với các quý vị khán giả trong khán giả. Xin cảm ơn. Vâng, như vậy thì giáo sư Francesco và tiến sĩ Nguyễn Thị Thái Hoa và tôi đã có mặt tại vị trí để sẵn sàng tương tác trao đổi với tất cả các quý vị. Bây giờ xin mời các quý vị chúng ta trao đổi, có thể là đặt những câu hỏi trực tiếp hoặc là chúng ta có thể viết câu hỏi ra giấy và chuyển lên đây. Chúng tôi sẽ xin mời các báo cáo viên sẽ cùng trao đổi với các quý vị. Và câu hỏi thứ nhất mà chúng tôi đã nhận được là câu hỏi dành cho giáo sư Francesco Rossi. Đấy là có sự khác biệt rõ ràng giữa phác đồ pinoremin uống kết hợp cisplatin và pemetrexed kết hợp cisplatin về mặt hiệu quả điều trị ung thư phổi không thể bao giờ hay không? Please, Professor Francesco. Thank you for this question. It's important because methotrexate is popular with also other agents. So now we have a randomized trial, another trial, one that I presented before. In this trial, patients were randomized to cisplatin plus oral compared to cisplatin pemetrexed, and in both groups was allowed the maintenance treatment with the oral and with pemetrexed and the group of pemetrexed. The primary endpoint of this trial was the disease control rate, and as I mentioned before, the disease control rate is the same, 75% in both groups, and same results, similar results, completely similar results. If you remember, the curves are superimposed in terms of progression-free survival and median survival. So we believe that the combination of pemetrexed plus cisplatin compared to cisplatin plus oral venlafaxine are the same in terms of efficacy. We have similar, completely similar results for response, median survival, median progression-free survival, and disease control rate. Vâng, như vậy là giáo sư Francesco đã trả lời câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi tiếp theo dành cho tiến sĩ Nguyễn Thái Hòa là tại bệnh viện K đã điều trị bệnh nhân ung thư phổi di căn não bằng hóa trị kết hợp với lamanine hoặc là TKI hay là xạ trị toàn não chưa, như thế nào? Xin mời tiến sĩ các bạn. Hiện nay thì đối với ung thư phổi di căn não và có đột biến IgA thì cái lựa chọn của chúng tôi vẫn là điều trị TKI có hoặc không kết hợp với lại điều trị tại não. Thì điều trị tại não ấy, thì phổ điểm chúng ta vẫn làm cái xạ trị toàn não. Tuy nhiên là do cái độc tính của xạ trị toàn não, và hiện nay ấy, chúng ta đã có những cái TKI nó có thể qua được hàng rào máu não và có thể kiểm soát được một phần những cái tổn thương di căn não ở mức độ cái kích thước nhỏ và khi mà chưa có triệu chứng. Cho nên là cái việc mà chúng ta kết hợp với điều trị tại vùng bằng xạ trị toàn não thì chúng ta sẽ lựa chọn trên từng đối tượng bệnh nhân. Như là điều trị nền chúng ta vẫn là điều trị bằng TKI nếu bệnh nhân có đột biến IgA. Thì hiện nay thì ở bệnh viện K chúng tôi chưa triển khai được cái vấn đề là xạ phẫu các cái tổn thương tại não. Phẫu thuật thì có rồi, ở đối với những tổn thương đơn ổ hoặc là hai ổ thì chúng tôi có một vài trường hợp là có chỉ định phẫu thuật và kết hợp cùng với lại điều trị bằng các TKI. Vâng, xin cảm ơn các bài của tiến sĩ Thảo đã trả lời câu hỏi.
Tôi nghĩ rằng ung thư phổi và di căn não tức là đã giai đoạn tiến xa, giai đoạn 4. Như vậy cái liệu pháp điều trị toàn thân là bắt buộc. Tuy nhiên ở đây chúng ta phải nói rõ là sẽ có hai nhóm. Nhóm thứ nhất là nó có đột biến TCFA, tức là ở ung thư biểu mô tuyến có đột biến TCFA. Chúng ta dùng TKI và khi có di căn đại não thì chúng ta theo khuyến cáo ta phải điều trị cái tổn thương di căn đại não, và sau đó tùy theo cái tình trạng cụ thể chúng ta có thể là xét nghiệm cái đột biến gen kháng thuốc T790M, đúng không ạ? Nếu mà có cái đột biến đó chúng ta có thể chuyển chung thế hệ TKI, thế hệ 3 osimertinib. Thì còn nếu không có chúng ta lại cân nhắc có thể nếu cảm thấy cái TKI thế hệ trước chúng ta dùng mà vẫn còn có thể có áp dụng dùng được, chúng ta tiếp tục, hoặc là chúng ta sẽ xem xét để chuyển sang hóa trị. Thế còn với trường hợp mà ung thư phổi đấy mà không có đột biến CFA, không dùng được TKI thì tất nhiên chúng ta phải dùng toàn thân. Và tôi nghĩ ở đây câu hỏi của bạn ấy, bạn muốn hỏi là trong trường hợp như thế thì tiến sĩ Nguyễn Thái Khoa có khuyến cáo là chúng ta dùng cái vitamin không khi mà bệnh nhân đã có tổn thương di căn não. Đối với những cái tổn thương đối với bệnh nhân mà có di căn não thì ở đây chúng tôi hiểu rằng là tác giả của câu hỏi này muốn đề cập đến những trường hợp mà không có đột biến phân tử và chúng ta phải điều trị hóa trị, đúng không ạ? Thế thì đối với những trường hợp mà bệnh nhân không có các đột biến để chúng ta dùng các thuốc TKI thì chúng ta biết rằng là khi mà bệnh nhân có tổn thương di căn não thì chỉ có 11% số bệnh nhân đấy theo nghiên cứu là chết bởi tổn thương di căn não, còn lại là bệnh nhân sẽ tử vong bởi những cái tổn thương ở di căn ngoài não, có hay không có kết hợp với tổn thương di căn não. Tức là chỉ có 11% số bệnh nhân là chết bởi cái tổn thương gây ra bởi cái tổn thương di căn não mà thôi. Như vậy thì cái việc mà chúng ta điều trị những cái di căn, điều trị những cái di căn khác, điều trị tổn thương tại chỗ để vùng vẫn là cần thiết ở những cái bệnh nhân di căn não. Và khi đã có di căn rồi thì cái điều trị chủ yếu vẫn là điều trị toàn thân, tức điều trị bằng hóa trị. Việc mà chúng tôi quyết định có điều trị hay không nó cũng còn phụ thuộc vào một số các yếu tố khác nữa. Chẳng hạn như nếu bệnh nhân di căn não quá nhiều, quá ồ ạt mà chúng tôi tiên lượng là cái tổn thương di căn não này bệnh nhân có thể tử vong do tổn thương đấy thì chúng tôi cũng là chỉ là điều trị tại chỗ thể vùng và chăm sóc cảnh thể. Còn nếu như những bệnh nhân di căn não mà cái triệu chứng tại não không ồ ạt nhưng lại triệu chứng toàn thân ồ ạt và bệnh nhân có khả năng dung nạp được hóa trị thì chúng tôi vẫn tiến hành điều trị hóa trị cho bệnh nhân. Và trong các cái phác đồ hóa trị đấy thì vinorenmin cũng là một lựa chọn giống như những cái phác đồ hóa trị khác thôi. Vâng, một câu hỏi tiếp theo dành cho giáo sư Franco Francesco Rossi. Đấy là bệnh nhân điều trị Naremin đã uống kết hợp với statin và sau khi uống Naremin 2 giờ thì bị nôn. Như vậy có phải cho bệnh nhân uống lại cái liều Naremin hay không? Nếu mà uống lại thì sử dụng liều như thế nào? Yes, that's a good question. When we use oral vinorodin, we use also antiemetics first. So that's important because it's not common that patients vomiting, but the patient can have nausea. If patients vomiting after 2 hours, I believe that it's better not give again another pills, but wait till day 8. But I don't remember patients that vomit after 2 hours because we use an antiemetics before the treatment with the oral vinorodin, so it's not a problem. But if vomiting, it's better to Vâng, như vậy. Vâng, vậy là câu trả lời giáo sư đã rõ. Chúng ta chuyển statin xong rồi cho bệnh nhân uống Naremin và sau 2 tiếng bệnh nhân bị nôn, thì như vậy chúng ta không dùng lại
nanomin mà chúng ta chờ cái ngày tiếp theo là 1 ngày 8 và khuyến cáo nên dùng thuốc chống nôn cho bệnh nhân trước khi chúng ta sử dụng các cái hóa chất. Câu hỏi tiếp theo cho tiến sĩ Thái Hòa, bác sĩ có thể chia sẻ kinh nghiệm điều trị nanomin cho bệnh nhân giai đoạn hỗ trợ theo như là kinh nghiệm của tiến sĩ tại bệnh viện Ca. Nói về chỉ định điều trị hỗ trợ thì chúng ta đã rõ. Đối với bệnh viện Ca chúng tôi thì là chỉ định điều trị hỗ trợ là chắc chắn là giai đoạn 2 trở lên, và đối với giai đoạn 1B thì chúng tôi lựa chọn những nhóm bệnh nhân có nguy cơ cao. Các phác đồ thì nếu như bệnh nhân có thể trạng tốt, không có bệnh lý phối hợp mà chống chỉ định với cisplatin thì chúng tôi sẽ lựa chọn các phác đồ có cisplatin. Và cái phác đồ mà chúng tôi ưa lựa chọn nhất cũng giống như lời trình bày của giáo sư, đó là những phác đồ mà có nhiều bằng chứng nhất là phác đồ vinolamine kết hợp với cisplatin, và chúng ta thấy là có rất là nhiều kiểu để chúng ta phối hợp vinolamine với cisplatin, nhưng mà chúng tôi thích lựa chọn phác đồ mà vinolamine ngày 1 ngày 8, cisplatin ngày 1 75 đến 80 mg trên mét vuông chu kỳ mỗi 3 tuần. Tại sao chúng tôi thích lựa chọn phác đồ đấy? Bởi vì những lý do như này. Thứ nhất là cái liều cisplatin ở đây là chỉ có 75 đến 80 mg thôi, nó thấp hơn so với các cái phác đồ khác. Phác đồ khác thì có thể là 100 mg đưa vào ngày 1, hoặc là 50 mg ngày 1 ngày 8, thì tức là tổng liều cis cũng vẫn là 100. Cái phác đồ này á, thì cái liều cisplatin chỉ có 75 đến 80 mg thôi, thấp hơn, bệnh nhân dung nạp dễ hơn. Cái nữa là nanomin sẽ đưa vào ngày 1 và ngày 8, và bệnh nhân sẽ được nghỉ 2 tuần. Như vậy thì rất là thuận tiện, cái là hơn là so với cái phác đồ vào ngày 1, ngày 8, ngày 15. Bởi vì như vậy bệnh nhân sẽ phải đến cả 3 tuần liên tiếp. Ở đây thì bệnh nhân chỉ phải đến 2 tuần thôi. Và hiện nay ấy, thì cái nanomin viên đã có sẵn, cho nên là chúng tôi, những cái bệnh nhân nào mà không có đến được ngày 1, ngày 8, người ta thích ở nhà thì vào ngày 8 thì chúng tôi sẽ lựa chọn là truyền ngày 1 và uống ngày 8. Thế thì như vậy thì rất là thuận tiện cho bệnh nhân, và chúng tôi đã theo dõi những bệnh nhân mà được điều trị theo phác đồ này, dung nạp của bệnh nhân rất tốt, thậm chí ngày 8 chúng tôi cũng không cần phải dùng thuốc chống nôn, bệnh nhân hầu như là không có tác dụng phụ gì ở cái ngày 8 cả. Nhưng có một cái điều là chúng tôi vẫn phải yêu cầu bệnh nhân thử máu vào ngày 7 trước khi chúng tôi đồng ý cho bệnh nhân được uống thuốc tại nhà vào ngày 8. Xin phép chuyển đoạn cho bác sĩ Long được câu hỏi trực tiếp ạ. Vâng, xin mời quý khán giả của hỗ trợ, xin mời có câu hỏi. Chúng tôi muốn hỏi đến giáo sư Rossi, thì chúng tôi đến từ bệnh viện Ung bướu Đà Nẵng. Thì trong phần lâm sàng thì trong cái bài báo cáo của giáo sư là có cái điều trị ung thư phổi giai đoạn 3A, 3B ở radio còn chemotherapy. Thì là hiện tại thì Việt Nam chúng tôi các cái trung tâm thì người ta hầu như là không có dùng cái nanomin ở trong cái hóa xạ đồng thời ở trong ung thư phổi giai đoạn 3B. Thì chúng tôi chưa dùng, ngay cả một số cái gây lây NCCN, SI cũng chưa dùng cái phác đồ này. Thì là không biết tại cái trung tâm của giáo sư thì chúng ta có so sánh gì ở cái nanomin cisplatin so với hóa xạ đồng thời so với các phác đồ như cis, paclitaxel, imidacid. Đó là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là chúng tôi tại bệnh viện chúng tôi thì chúng tôi vẫn dùng nanomin trong một số tình huống như cái bài của giáo sư, như là bệnh nhân già lớn tuổi bị kèm theo trong các cái tình huống những bệnh nhân những ung thư phổi giai đoạn tiến xa thì chúng tôi xài. Nhưng có một số trường hợp bệnh nhân của chúng tôi, nhất là trong những cái trường hợp không ai uống được thì chúng tôi cũng làm gastrostomy. Thì như vậy chúng tôi muốn hỏi rằng nanomin thì chúng ta có thể bơm qua sau ngày dài được không? Vì nguyên tắc uống trộn những số trường hợp bệnh nhân không uống được, chúng ta làm rhinotomy mở thông hõm tràng hoặc là gastrostomy để cho nuôi ăn. Vì như vậy là chúng ta chỉ nguyên thuốc là bơm qua cái đường dẫn lưu hõm tràng này được không? Vì nó chỉ qua hõm tràng qua dài dài tức là bị áp suất nhiều. Thì như vậy là chúng ta có bơm qua được cái dẫn lưu được không? Nếu chúng ta dùng nanomin thì số trường hợp thì chúng ta cũng làm nuôi ăn qua đường này. Xin hỏi. Vâng, câu hỏi tiếp theo cho tiến sĩ Nguyễn Thái Hòa. Hóa trị
Navamin đơn chất cho bệnh nhân lớn tuổi suy thận độ 1, suy thận độ 2, có xét nghiệm DVD2 cao, có cần phải giảm liều không? Và trong trường hợp này thì dùng đường uống còn tốt hơn đường truyền tĩnh mạch không ạ? Tôi nghĩ rằng là đối với lại những cái trường hợp mà bệnh nhân cao tuổi mà có những cái bệnh lý phối hợp như suy thận độ 2 rồi này, có DVD cao, tức là có vẻ như bạn nói đến là bệnh nhân có cái tình trạng huyết khối ở đâu đó. Thế thì đối với những trường hợp như thế thì hóa trị nói chung hay là hóa trị với Navamin thì chúng ta cũng đều phải cân nhắc cả, xem là bệnh nhân liệu bệnh nhân cái hóa trị đấy của mình là có đem lại lợi ích không, và những cái lợi ích đấy thì nó có đánh đổi được bằng những cái độc tính mà bệnh nhân phải chịu không, hay là bệnh nhân có thể là đối với bệnh lý của ung thư phổi chưa đe dọa tính mạng bằng là những cái bệnh lý phối hợp thì chúng ta cũng có nhất thiết là phải điều trị hóa chất không. Đó. Thế còn đối với Navamin thì bệnh nhân suy gan thì chúng ta phải giảm liều. Thế còn bệnh nhân suy thận độ 1, độ 2 thì chúng ta phải thận trọng. Chúng ta phải thận trọng đó. Đấy là trong hướng dẫn điều trị của Navamin. Thế và còn cái câu hỏi tiếp theo là nên dùng đường truyền hay đường uống ấy, thì tôi nghĩ là cái việc thải trừ qua thận ấy, nó không khác nhau giữa đường truyền và đường uống, mà cái đường truyền và đường uống ấy, nó khác nhau chính là bệnh nhân một bên là bệnh nhân được sử dụng thuốc ở nhà đường uống, một bên thì bệnh nhân phải truyền tĩnh mạch, và truyền tĩnh mạch thì đối với chúng ta là sẽ ít bệnh nhân là đọc được cái cổng truyền trung tâm, nhất là những cái bệnh nhân mà lại có vấn đề đe dọa về huyết khối nữa. Thế cho nên là việc chúng ta truyền tĩnh mạch bằng các cái ven ngoại vi thì chúng ta sẽ phải đối diện với cái nguy cơ thoát mạch rất là nguy hiểm của Navamin nếu mà chúng ta truyền không đúng. Cho nên là tôi nghĩ là nếu như bệnh nhân mà dùng thuốc uống được thì vẫn là cái lựa chọn tốt hơn là chúng ta truyền tĩnh mạch. Riêng câu hỏi này thì chúng tôi cũng rất muốn xin ý kiến của giáo sư Rossi. This is one of the reasons why we prefer the oral administration, especially in the advanced setting in patients that receive resection a few weeks before starting the treatment in the advanced setting. So this is one of the reasons that I prefer the oral administration of binaural and not the intravenous. Because of all the chemotherapies, intravenous can have this problem of embolism. So for this reason, this option, I believe that it's better. Thank you. Vâng, câu hỏi tiếp theo cho giáo sư Francesco. Vinorenvin dạng uống có thể thay thế hoàn toàn được Vinorenvin dạng truyền tĩnh mạch trong điều trị ung thư phổi không tế bào nhỏ không? Và hóa trị bổ trợ thì thực sự quan trọng cho ung thư phổi không tế bào nhỏ giai đoạn sớm. Vì sao? Xin giáo sư trả lời. I believe that in my practice I replace the intravenous binaural with the oral binaural for many reasons, because for the patient preference, because it's more easy to administer, also for us, for the hospital. So there are many reasons, and the cost in our country is not important. It's not like other new agents. So for this reason, I believe that
the good choice is to replace completely the use of intravenous with the use of oral. The second question is, sorry. Okay, adjuvant chemotherapy, yeah. I mean, the benefit of adjuvant is not a big benefit because if you look at the latest meta-analysis, it's a 5% difference if you treat or not to treat patients with the adjuvant therapy. But if you look at the results of oral vinorelbine, it's not 5, it's around 9% the difference in survival. So for this reason, I believe that we have to consider adjuvant chemotherapy in early stages, especially in stage 3A or in stage 2. In stage 1, maybe only in the selected group you can consider or not. But I mean, in stage 3A, yes, and stage 2, yes, because you have more than 50% of patients that relapsed in 2-3 years. So it's not like breast cancer or colorectal cancer. In lung cancer, the rate of relapse is high. So for this reason, we do not have other option. The only option is the adjuvant chemotherapy. So in my opinion, it makes sense to consider adjuvant chemotherapy. The problem if you have patients very old or unfit after resection, that's a problem because maybe you have to wait. But you can wait more than 2 months because in the past we said that if you want to treat in adjuvant setting, you have to treat between the first and the second months from the resection. But now there are some data, American data, there is a registry trial that evaluates hundreds of patients treated with adjuvant chemotherapy after 3 or 4 months, and they have similar results compared to patients resected between the first and the second month of the resection. So, I mean, in the practice we prefer use adjuvant therapy not immediately, but after 1 month of the resection. But if you need more time because you have infection, you have problem after the resection, you can also consider the adjuvant after 2 months. Vâng, cảm ơn giáo sư. Một câu hỏi tiếp theo về kinh nghiệm của giáo sư Francesco. Bệnh nhân nam 60 tuổi, ung thư phổi cái tế bào nhỏ giai đoạn 4, IGFA âm tính, thể trạng yếu. Theo giáo sư nên chọn phác đồ trị liệu là docetaxel hay vinorelbine đơn chất? So in PS2 patients, PS patients, okay. In person PS3. PS3 patients. Sometimes we don't use chemotherapy in some situation. If you have a real PS3 patients, PS3 patient means patients really in bad condition. So in this situation, probably the best way is the supportive care and not chemotherapy. But I understand that sometimes we have patients, families that want that you treat, that you do something for these patients. But I mean, we are the doctors, so we have to decide and to explain to the families, to the patient, that probably the best way is don't treat the patients if we have a really bad performance status. So PS2 is okay, PS3 I have to think about. But if PS2, you choose docetaxel or No, definitely docetaxel is a very toxic drug because with docetaxel the problem is not the neutropenia, but it's the fatigue. With docetaxel you have if you use the Japanese schedule 60 and not 75 milligram per square meter every 21 days, or if you use the weekly dose of docetaxel, it's the same. You have fatigue in many patients. So if you have a PS2 patients, I consider the use of vinorelbine, not the use of docetaxel.
Vâng, câu hỏi dành cho cô Thái Hòa. Tại sao guideline 2018 của NCCN có khuyến cáo cisplatin kết hợp với vinolavir truyền tĩnh mạch mà chưa thấy có khuyến cáo vinolavir dạng uống? Thứ nhất là tôi không phải là người làm ra guideline, cho nên là tôi không biết được lý do chính xác. Thế nhưng mà một cái mà tôi nghĩ là này, thứ nhất là chúng ta phải bàn lại cái chỉ định của điều trị hỗ trợ. Tức là ở đây là trong guideline của NCCN thì ba cái phác đồ là người ta đưa lên đầu tiên, đấy là các phác đồ có vinolavir. Và sở dĩ như vậy bởi vì là cái bằng chứng của các cái phác đồ điều trị hỗ trợ trong ung thư phổi thì là bằng chứng là của vinolavir là mạnh mẽ nhất. Nhiều nghiên cứu từ trước đến nay là ủng hộ cái việc để điều trị vinolavir cộng với lại platinum trong điều trị hỗ trợ. Thế còn tại sao không có thuốc uống thì tôi nghĩ rằng là ASCO thì NCCN là cái guideline của Mỹ, cho nên cái việc mà điều trị Navandi người ta cũng rất là hãn hữu, mà chỉ dùng đến là trong cái phác đồ điều trị hỗ trợ thôi. Thế còn những cái nghiên cứu mà để mà về các cái thuốc viên thì tôi nghĩ là người ta cũng gọi là cũng để tham khảo thôi, cho nên người ta cũng chưa đưa vào trong cái guideline của họ. Thì đây là cái phỏng đoán của tôi thôi, vì tôi không phải là người làm guideline của NCCN được. Thế thì thực ra là tôi cũng muốn biết xin ý kiến của giáo sư Rossi về cái câu hỏi này. Tôi cũng rất tò mò. No, I agree with you. I have no particular recommendation about that. In the adjuvant setting, we have to use the standard treatment. We cannot use other combinations. So I agree with you. Vâng, chúng ta đang còn một số câu hỏi nữa dành cho giáo sư Francesco. Câu hỏi tiếp theo là không phải phác đồ vinolavir dạng uống kết hợp với cisplatin có tỷ lệ giảm bạch cầu trung tính cao hơn trong giai đoạn kết hợp nhưng thấp hơn trong giai đoạn duy trì so với phác đồ pemetrexed kết hợp với cisplatin hay không? Is that correct? It's correct because if you look at the double trial, we have more neutropenia in the induction phase with concomitant cisplatin, but the opposite in the maintenance phase, we have less neutropenia with organoid compared to the methotrexate. So I confirm this data. Vâng, cũng xin nhắc lại trong phần trình bày của giáo sư lúc nãy có nói đấy, tức là trong giai đoạn kết hợp thì tỷ lệ hạ bạch cầu trung tính cao hơn. Tuy nhiên cái tỷ lệ bệnh nhân sốt do hạ bạch cầu đa nhân trung tính thì nó cũng tương đương. Và bây giờ chúng ta đang còn một số câu hỏi nữa dành cho giáo sư Francesco. Tuy nhiên những câu hỏi này thì tôi thấy là nó cũng chúng ta cũng đã biết và chúng ta có thể phải xem, tức là ví dụ câu hỏi là có phải bệnh nhân ung thư phổi không tế bào nhỏ giai đoạn sớm đạt được sống còn tối ưu khi chỉ điều trị đơn thuần bằng phẫu thuật? Thì câu hỏi này cũng đề nghị bác sĩ Nga dịch để giáo sư Francesco làm sáng tỏ thêm.
yes, definitely, the surgery is the best results because give the best results because if you cure the patients, you cure because we resected the patients. But we know that there is a group of patients, unfortunately, that after resection relapse. And in the small group of patients, around 5 to 8%, depends what you use in adjuvant setting, but you can cure the patients with chemotherapy. So this is the reason why we consider the adjuvant chemotherapy in these patients. But I agree that surgical resection is the best option. When we can resect patients, it's very important to have the resection of the tumor. Unfortunately, we have only 20 or 30% of the patient resectable in lung cancer. It's different compared to breast cancer or to colorectal cancer. So for this reason, we have to detect the tumor early if we want to cure some patients with the resection. But I mean, also adjuvant chemotherapy, in my opinion, play an important role because unfortunately, most of the patients have stage 2 or stage 3, and the risk of relapse is more than 50% of the cases. So if we reduce a little bit the chemotherapy, it makes sense. And so I consider adjuvant chemotherapy for this reason. Vâng, câu hỏi cuối cùng dành cho giáo sư Francisco là chiến lược điều trị trong các hướng dẫn điều trị quốc tế đối với ung thư phổi không tế bào nhỏ tiến triển tại chỗ là gì? Guidelines in local advanced concern. Okay, the guidelines depends if patients is resectable or not resectable. Because if resectable, the guidelines recommend the use of a neoadjuvant chemotherapy. We have data that the neoadjuvant chemotherapy is not superior compared to neoadjuvant chemotherapy. So in my experience, I never used neoadjuvant chemoradiotherapy. Only in the pancreas tumor you consider neoadjuvant chemoradiotherapy. But in the other stage 3A resectable patient, you consider neoadjuvant chemotherapy followed by resection, and then you can consider radiotherapy at the end after resection. The other group of patients, probably more than 70% of patients of locally advanced disease, or more, 80% of locally advanced disease, you consider chemoradiotherapy. And in the guideline, the recommendation is combined chemoradiotherapy and not sequential chemoradiotherapy, because we have meta-analysis that demonstrate that the combination of chemoradiotherapy is a little bit better compared to the sequence of chemo followed by radiotherapy. Unfortunately, in the real life, sometimes the radiotherapist said, I cannot use radiotherapy immediately because we have a larger lesion, so they prefer the reduction of the lesion with chemotherapy and then use the radiotherapy. So in the real life, in many situations, we use the sequence, but in the guidelines, the recommendation is use the combination of chemoradiotherapy. And now, probably in the near future, in the guidelines, we will see that after combined chemoradiotherapy, we can consider also immunotherapy as a consolidation or maintenance treatment. But at the moment, in the guidelines, you can find in unresectable patients the combination of concomitant chemo or radiotherapy. That's the good guidelines worldwide. Vâng, xin cảm ơn giáo sư Francisco. Bây giờ xin hỏi các quý vị đồng nghiệp ở dưới khán phòng, ai có câu hỏi không? Dạ vâng, còn 2 câu hỏi. Vâng, xin mời microphone.
Just one addition about the NCCN guideline. So, as you know, NCCN guideline is US guideline, and then the guideline is actually compendium-based guideline, which means it is kind of a available drug in US based in the compendium. So that if you see NCCN guideline, there is very precise algorithm based on the disease status. And you will wonder why navabilorelin has been removed. But there is very precisely described sector in the back why navabilorelin has been removed. So the reason why they remove some of those drugs, number one, if those are not really effective or very toxic. But there is another reason. If the drugs are not frequently utilized, they just get rid of, because practically they don't use. And it is not only about mineralin, but also it includes VP16 or etoposide, and also irinotecan. So just bear in mind what NCCN you refer. Of course, it's very good guideline, but it's actually reflecting US situation. So some of situation in US is different from our countries. I just would like to explain why it has been removed. Như vậy là đã có ý kiến giải thích rõ thêm về cái hướng dẫn và quốc tế. Thì chúng ta biết là NCCN là của Mỹ, còn ESCO của châu Âu, và cái Vinoremin thì là sản phẩm của châu Âu, đúng không ạ? Và tôi cũng để ý thì cũng thấy là gì, là những cái hướng dẫn sử dụng của ESCO thì nó có nhiều hơn về cái chỉ định của cái Vinoremin hơn là những cái hướng dẫn sử dụng của bên NCCN. Và chúng ta đã được nghe giải thích rõ thêm về cái lý do. Bây giờ xin mời Dr. Tuấn, đúng không ạ? Và Dr. Tuấn, he come from Đà Nẵng Hospital. Dạ, xin cảm ơn tiến sĩ Mạnh Hà đã giới thiệu em. Em xin có một số câu hỏi, cũng chắc cũng ngắn thôi. Dạ, thì xin nhờ các chuyên gia chia sẻ cái quan điểm cũng như kinh nghiệm liên quan tới ung thư phổi từ không tế bào nhỏ mà tiến triển tại chỗ tại vùng, là chúng ta sẽ dự kiến là điều trị tăng hỗ trợ trước để xét phẫu thuật. Thì quý vị là ưu tiên là điều trị hóa trị trước để phẫu thuật hay là hóa xạ trị trước để phẫu thuật, thì kinh nghiệm quý vị như thế nào, quan điểm như thế nào? Vì như trong báo cáo của chị Thái Hòa thì có một cái kết quả mà hóa xạ trị đồng thời, sau đó nếu mà mổ rộng rãi thì kết quả là kém hơn so với việc mổ. Thì thực ra cái đó cũng liên quan một phần là các dụng cụ độc tính, rồi những vấn đề tai biến của điều trị nữa. Thì không biết cái bác sĩ Thái Hòa thì chia sẻ thêm rõ về vấn đề đó, lý do vì sao kết quả lại khác như vậy, cũng như là trên thực tế là lâm sàng thì trường hợp nào thì mình ưu tiên hóa trị trước, trường hợp nào thì mình ưu tiên hóa xạ trị trước. Xin cảm ơn. First, please, Dr. Thái Hòa. Câu hỏi của bác sĩ Tuấn rất là hay đấy. Đối với chúng tôi thì bởi vì các cái bằng chứng về điều trị hóa trị trước hay là hóa xạ trị trước nó đều là không, kết quả nó không khẳng định, không rõ ràng. Thế cho nên là chúng tôi luôn phải lựa chọn bệnh nhân. Bệnh nhân nào thì thích hợp với hóa trị trước, bệnh nhân nào thì thích hợp với lại hóa xạ trị trước mổ, mà bệnh nhân nào thì phải điều trị hóa xạ trị đồng thời luôn, chứ không làm hỗ trợ để mong may mắn để mong là sẽ mổ nữa. Thế thì như này, đối với chúng tôi thì những trường hợp mà giai đoạn DA-N2 nhưng mà chúng tôi sẽ trao đổi với phẫu thuật viên và có tiềm năng phẫu thuật, thì lúc đấy chúng tôi mới làm hóa trị hỗ trợ trước để sau này để bệnh nhân có cơ hội để phẫu thuật. Thế còn hóa xạ trị hỗ trợ trước thì chúng tôi lại lựa chọn cho cái nhóm bệnh nhân này, bởi vì cái nghiên cứu của Bắc Mỹ ấy, thì chúng ta thấy là trên tổng thể các nhóm bệnh nhân thì không có lợi ích
thậm chí sống thêm còn giảm. Nếu như chúng ta sau khi điều trị hóa xạ trị cổ trợ trước mà phải cắt cả phổi thì sống thêm là kém hơn. Và chỉ có lợi ích khi mà bệnh nhân chuyển được từ cắt phổi là sau hóa xạ trị cổ trợ trước để cắt được thùy. Thế cho nên là đối với chúng tôi thì những cái bệnh nhân mà khi chúng ta nội soi chúng ta thấy rằng là cái khối u nó xâm lấn vào cái quản gốc, mà nếu chúng ta mổ ngay thời điểm đấy chúng ta phải cắt cả phổi thì chúng tôi sẽ có thể lựa chọn là điều trị hóa xạ trị đồng thời với mong muốn là khi nội soi lại nó không còn xâm lấn nữa, và thay để vì cắt phổi chúng ta có thể cắt được thùy mà vẫn đảm bảo tính triển căn. Thì khi đấy chúng tôi mới áp dụng điều trị hóa xạ trị đồng thời trước mổ. Nhưng mà chúng ta thấy rằng là điều trị hóa xạ trị đồng thời trước mổ nó có một cái ưu điểm nữa mà trong nghiên cứu người ta không nói, đấy là nếu như sau 45 giờ đây của hóa xạ trị đồng thời chúng ta đánh giá lại và bệnh nhân này nếu mà đánh giá lại và thấy là không mổ được cắt thùy thì chúng ta lại tiếp tục điều trị được theo đúng như cái phác đồ hóa xạ trị đồng thời triển căn, không khác gì cả, cũng vẫn là 2 chu kỳ đấy. Và tiếp theo là chúng ta làm tiếp tia xạ thôi. Đó, tức là chúng ta không bị thay đổi cái chiến lược của chúng ta một cách nó bị nhưng mà hóa trị để bổ trợ trước thì lại phải dè chừng. Bởi vì sao? Bởi vì nếu như chúng ta làm hóa chất bổ trợ trước sau đó bệnh nhân vẫn không mổ được thì như vậy bệnh nhân mình lúc đấy rất là dở dang. Đó, hóa chất bổ trợ trước không đáp ứng và tiếp theo là hóa xạ trị đồng thời thì lại đối diện với lại độc tính. Thế cho nên là cái này tôi cứ khuyên là nếu chúng ta có những cái bệnh nhân là bất lây giữa mổ điều trợ trước để mổ hay là điều trị hóa xạ trị đồng thời triển căn ngay thì chúng ta phải đưa ra tiểu ban bàn luận kỹ lưỡng và chúng ta cũng nên điều trị. Please, Professor Francisco, you have any commentation about it? Yeah. I believe that if you consider in the adjuvant setting the chemoradiotherapy before the surgical resection, probably you will have more pathological complete response. It's around 30% compared to chemotherapy, the adjuvant chemotherapy before surgical resection, that is only 10% of a complete pathological response. So no cancer when you resect the patients. But there is a trial recently published. It's a Swiss trial, the SAC trial. The group is the SAC, is a Swiss group. In this trial, patients were randomized to neoadjuvant chemoradiotherapy followed by surgical resection versus neoadjuvant chemotherapy followed by surgical resection. There is no difference in terms of overall survival, so the curves are completely superimposed, but there is a difference in terms of toxicity. So we have more toxicity when we use neoadjuvant chemoradiotherapy followed by surgical resection compared to neoadjuvant chemotherapy. So I believe that for this reason, in US they use a lot neoadjuvant chemoradiotherapy, but based on the results of this trial, I believe that they have to change the practice also in US because it doesn't make sense, in my opinion, to use the neoadjuvant chemoradio if you resect the patients. If you don't resect the patients, it's another story. It's the best way is the chemoradiotherapy. We use chemoradiotherapy only for the pancreas tumor, but if you look at the clinical trial, it's the phase 2 small experience in the early 80s of the last centuries. But in all the guidelines based on the small evidence, we consider chemoradiotherapy followed by resection in pancreas tumor. That is the only situation where we use this combination because the guidelines recommend this combination. But this combination is based on the small evidence, not the big evidence. When we decide, in my opinion, it's very important when we discuss in the disease management team with the surgeon and with the radiotherapist, because sometimes the surgeon said, please do 2-3 cycles of chemotherapy and then we can see. Okay, the answer is the patient is resectable or not resectable now, because if not resectable now, tomorrow is not resectable. So the best choice is chemoradiotherapy, and concomitant is probably the best choice. If the surgeon said it's a stage 3A, I can resect tomorrow these patients,
I said, okay, neoadjuvant chemotherapy followed by a resection. If after neoadjuvant 3-4 cycles of chemotherapy, patient progressed, okay, no resection, chemotherapy. But if not progressed, and probably more than 80% of patients do not progress after neoadjuvant chemotherapy, patients go to the resection. So it's very important the discussion with the surgeon, because if surgeon is not convinced about the resection, no resection. This is my opinion. I've discussed a lot with the surgeon. I have good friends with surgeons, but I mean sometimes we have to take the best decision for our patients, and we are oncologists and we can help our colleagues to decide. Vâng, xin hỏi lại ở dưới khán trường có quý đồng nghiệp nào có câu hỏi không? Dạ vâng. The last question for you. Vâng, câu hỏi còn một quý. Nhất là em muốn hỏi về cái thuốc Namebi đường uống này thì hiện tại đã được bảo hiểm chi trả chưa? Câu hỏi thứ hai của em là em có một bệnh nhân ung thư phổi đã mổ giai đoạn 1B, EGFR thì âm tính và có bệnh là carcinoma tuyến. Thì em muốn hỏi là bệnh nhân này thì sau khi mổ thì không điều trị hóa chất, nhưng mà sau 6 tháng thì bệnh nhân có chụp PET-CT và có hạch trung thất kích thước là 2 cm và cái SHV max chụp PET-CT là 10,2. Thì trong trường hợp với ca lâm sàng này thì cái lựa chọn điều trị ở thời điểm đấy thì là có nên điều trị hóa chất hay không, hay có cần thiết phải loại trừ những cái vấn đề về bệnh lý hạch khác không? Câu hỏi của em hết. Vâng, cảm ơn câu hỏi của bạn. Câu hỏi thứ nhất là Namebi đó thì sử dụng Namebi cả dạng tiêm truyền tĩnh mạch và cả dạng uống, và chỉ định cho bệnh nhân ung thư phổi, ung thư con nhỏ và ung thư vú. Và về hai chỉ định này thì chúng tôi vẫn đang được trả cho bệnh nhân. Còn câu hỏi thứ hai của bạn thì xin mời giáo sư Francisco. If you have the relapse in the mediastinum, that's a problem because it depends which relapse you have. Because if you have only one node PET scan positive, if you have a stereotaxic radiotherapy, you can irradiate this lesion, and you can start with a chemotherapy. It's not an adjuvant chemotherapy because it's a relapse, but you can call chemotherapy not adjuvant. And you can start with 4 cycles of cisplatin-based chemotherapy. After radiotherapy, if you have only one station. If you have a bulky disease, so many different node stations in the mediastinum, probably you cannot irradiate radically, and you start with chemotherapy. But it's the same of an advanced disease. But if you can irradiate, I believe that the first choice is radiotherapy, especially if you have only one station, a small lesion, you can use a stereotactic radiotherapy. If you have more than one lesion, maybe if you can irradiate, you can use concomitant chemoradiotherapy. If you have a lot of station and not the radiotherapy set is a big field, so I cannot use radiotherapy, you use chemotherapy alone. So probably you have 3 options, depends on the types of relapse. One station, stereotactic radiotherapy, and then chemotherapy. 2 or more stations that can irradiate the concomitant chemoradio. No radiotherapy because it's a bulky disease, only chemotherapy. I don't know, we have to see one cases and we can discuss the best choice. Em muốn xin ý kiến của chị Hoàng. Như vậy là bệnh nhân giai đoạn 1B sau phẫu thuật và chúng ta sẽ lúc đó là không có điều trị hỗ trợ gì, và sau 6 tháng thì bệnh nhân xuất hiện là một cái hạch 2 cm, SUV là trên 10
không ạ? Thế thì tôi nghĩ rằng là việc đầu tiên là mình trao đổi với nhau một chút là cái rõ ràng là có vấn đề về đánh giá công đoạn và chất lượng của phẫu thuật. Cái đấy thì là mình cũng nên nhìn nhận lại đó. Không biết là trước khi điều trị, trước khi mổ là mình có chụp PET-CT không, rồi là cái việc quét hạch. Bởi vì là lúc đây là cái thời điểm mà sau mổ đấy tức là chưa có hạch di căn. Vậy thì cái việc quét hạch vào lúc đấy là mình xem lại xem là mình quét hạch thế nào, đấy là thôi mình nhìn nhận lại thôi. Thế còn cái việc chính của mình bây giờ là tôi nghĩ là điều trị thế nào cho bệnh nhân thì tôi hoàn toàn thống nhất với lại giáo sư Rossi. Nếu như mình đánh giá mà không có tổn thương ở vị trí khác, cái hạch mà dễ dàng tiếp cận được bằng các cái điều trị tại vùng thì mình vẫn ưu tiên là những cái điều trị tại vùng. Còn mà nếu như mà không thì mình xác định là phải ở điều kiện của Việt Nam là các trung tâm hầu hết là mình sẽ hóa xạ trị được rồi. Còn khi mà đã có tổn thương di căn rồi thì mình điều trị những cái giai đoạn muộn thôi, hóa trị với cái Probably the rare resection, so it's an option. But consider that if these patients have a good stage of the mediastinum, it's very difficult to go again for the surgeon resect again and also in the mediastinum because there is the fibrosis. So it's quite impossible to open the mediastinum again and take the nodes. So for this reason, could be an option, but probably many surgeons, thoracic surgeons said, I had a dissection of the mediastinum, probably take 30 nodes, so I stay a lot of time in the mediastinum, working in the mediastinum, so it's very difficult. You have probably fibrosis after 6 months, you have a lot of fibrosis. After 1 month, probably you can reconsider the surgical resection, but after 6 months, I think that it's quite impossible. I don't know about that. We have to see a case, probably discuss it in a group. We use a lot of therapy because, for example, if you have also, we talk about the nodes, but also if you have only one lesion in the lung, small lesion, we use a lot of therapy. I mean, the problem is that if you have a relapse, the relapse is, you find the first relapse, but probably after 6 months you have relapse in other side, maybe in adrenal gland or in other side. So for this reason we treat with, if you have only one lesion, we treat with stereotactic radiotherapy, but followed by chemotherapy, because it's not an adjuvant, because it's an advanced disease problem. We have to restage the patients, especially the brain, and after restaging, PET scan, CT, brain, and then if one lesion, we can consider therapy. It's only one fraction, so it's easy. We cannot perform stereotactic for mediastinum lymph node, so we prefer concurrent chemo radiation for this patient. Vâng, cái câu hỏi của bạn ấy mới nghe câu hỏi rất đơn giản, nhưng mà nó nhiều vấn đề đúng không ạ? Tôi thì trong cái ý kiến của hai chuyên gia thì tôi thấy này, thứ nhất ấy, một là chúng ta phải đánh giá giai đoạn chính xác trước khi chúng ta tiến hành điều trị cho người bệnh. Trường hợp của bạn không biết là trước khi phẫu thuật có chụp PET không. Nếu đúng thực sự là nếu có chụp PET mà bây giờ sau khi phẫu thuật mà di căn hạch thì là chuyện khác. Còn nếu mà trước đó, trước khi phẫu thuật mà chưa chụp PET thì chúng ta đã có một bài học về cái việc đánh giá giai đoạn. Cái thứ hai ấy, là khi bây giờ chụp PET-CT nó chỉ có một cái hạch dẫn động ở vùng trung thất hay là đốt phổi, cái vị trí của nó rất là quan trọng. Nếu mà hạch ở đốt phổi thì trên hình ảnh PET-CT chúng ta cần phải đánh giá, tuy nhiên đây có một yếu tố là SUV của nó khá cao, nó 10. Thế còn nhưng mà
kinh nghiệm chúng tôi cho thấy là gì, ở cái vùng rốn phổi hai bên, đặc biệt là ở những bệnh nhân mà sau phẫu thuật rồi có tình trạng viêm nhiễm thì cái hạch viêm ở rốn phổi trên pet nó cũng xuất hiện không phải là ít, và cần phải có những chuyên gia về cái pet ấy, chúng ta đánh giá cái hạch đó một cách cụ thể. Thế còn nếu hướng tới một tổn thương là di căn thì tôi hoàn toàn đồng ý ý kiến của giáo sư Francisco, là tôi nghĩ là trong trường hợp bệnh nhân này nếu có thể được, chúng ta nên nội soi lồng ngực và chúng ta có thể lấy hạch ra, vừa là giải quyết là lấy bỏ hạch, vừa là chúng ta làm lại cái mẫu học xem thử có đúng là tổn thương di căn không, để chúng ta có thái độ đối xử tiếp theo cho nó tốt. Còn trong trường hợp mà không phẫu thuật để lấy được hạch ra thì hoàn toàn nhất trí ý kiến của giáo sư Francisco. Tuy nhiên là trong tùy theo điều kiện hoàn cảnh, ở bệnh viện ca chẳng hạn, tôi biết bây giờ có những cái máy móc implanter rất là tốt, infinity hoặc là trung gì đấy, chúng ta hoàn toàn có thể làm được cái SMT, đúng không ạ? Hoặc là nhiều cơ sở khác cũng có thể đã làm được, chúng ta có thể phối hợp trong những trường hợp như thế này. Thế còn những cái chỉ định điều trị tiếp thì hoàn toàn chỉ định kiểm tra hiện ra. Vâng, có lẽ là bây giờ thời gian thì cũng rất là muộn rồi, cho nên là nếu mà quý đồng nghiệp chúng ta có câu hỏi thì chúng ta sẽ để dành một dịp khác hoặc chúng ta trao đổi tiếp với các chuyên gia. Sau đây tôi xin phép được tóm tắt lại một số các cái ý chính trong hội thảo hôm nay chúng ta. Như vậy trong buổi sáng hôm nay chúng ta đã được hai báo cáo, một là của tiến sĩ Nguyễn Thái Hòa về hóa trị liệu thực tế điều trị ung thư phổi của bọn nhỏ ở Việt Nam, báo cáo thứ hai của giáo sư Francesco Cossi từ Ý là vinoremin dạng uống, một giải pháp hữu hiệu cho mọi giai đoạn của ung thư bọn nhỏ. Thì như vậy chúng ta đã thấy được là các cái chỉ định về cái hóa trị hôm nay chủ đề là vinoremin dạng uống cho phổi của bọn nhỏ. Thế thì giai đoạn sớm 1A phẫu thuật chúng ta không điều trị hỗ trợ, 1B nguy cơ cao chúng ta điều trị hỗ trợ, 2 và 3A chúng ta sau phẫu thuật hỗ trợ. Còn lại là xâm lấn tại chỗ tại vùng, tức là 3A không phẫu thuật được, và giai đoạn 3B thì chúng ta đã có phẫu thuật hóa sản trị triệt căn và cũng nhiều câu hỏi trao đổi. Còn giai đoạn từ xa thì chúng ta sử dụng các cái điều trị theo cái này ở đây hóa trị giai đoạn di căn từ xa chúng ta áp dụng cho bệnh nhân phổi không tiểu đường và nhỏ và không có bệnh lý GFA. Và một cái nữa của giáo sư Francisco trình bày đấy là điều trị metronomic, tức là hóa trị đường thấp kéo dài. Thế thì qua những phần trao đổi chúng ta đã sáng tỏ và thấy được một vấn đề là vinoremin dạng uống thì là một điều trị tiêu chuẩn phù hợp cho phổi giai đoạn, và trong đó đặc biệt nhấn mạnh là cái hiệu quả điều trị của những bệnh nhân là người già, người cao tuổi, thể trạng yếu có kết hợp, và đặc biệt là điều trị kéo dài sau khi mà chúng ta đã điều trị thành công và đã đạt được hiệu quả của bệnh. Thế thì một lần nữa xin phép được thay mặt cho hai báo cáo viên cảm ơn tất cả các quý đồng nghiệp, các thầy, các chuyên gia, các bạn là đồng nghiệp, là sinh viên đã tới dự và có một buổi trao đổi rất là say sưa, quá giờ, mặc dù là cũng có thể là ăn đói bụng, chúng ta vẫn đang còn nhiều câu hỏi để trao đổi. Xin cảm ơn giáo sư Francesco, cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Thái Hòa, hai speaker, và cũng xin phép được cảm ơn công ty TFH đã tạo ra một cái không gian cho chúng tôi để được trình bày, để được trao đổi cái nội dung là hóa trị đường uống cho bệnh nhân ung thư phổi không thể vào nhỏ. Xin trân trọng cảm ơn, và bây giờ tôi xin đường trở lại cho